Một đất nước không thể cam kết rằng sẽ tạo ra một Steve Jobs tiếp theo, nhưng một đất nước hoàn toàn có thể tạo ra môi trường để những người có khả năng được phát triển hết tiềm năng của mình. Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Đạt Vũ Đại Thưởng của mình. Bây giờ hiện tại đang là 6:30. Ngày hôm qua mình có gọi là ngồi xong rồi lướt trên mạng xã hội ấy, thì thấy rất là nhiều những cái bài đăng liên quan đến một nhân vật rất là quen thuộc, một nhân vật Steve Jobs, nói đúng không nhỉ? Đúng rồi, Steve Jobs. Thì mình có xem thông tin, mình biết rằng ngày hôm qua chính là buổi sáng, ngày mà các sĩ tử vừa hoàn thành phần thi môn văn học. Thì sau khi đề thi văn học quốc gia kết thúc và được công bố ra ngoài, mình đã có xem đề thi rồi, có lướt và đọc qua đề thi rồi. Thì có một câu hỏi đấy đúng với cái mà thông tin đang được nhắc tới tràn lan trên mạng xã hội ấy. Đấy, thì một câu hỏi liên quan đến một nhân vật, đó là Steve Jobs. Câu hỏi là gì nhỉ? Nước Mỹ có Steve Jobs, Mark Zuckerberg này, Elon Musk này, với những phát minh công nghệ góp phần làm thay đổi thế giới. Với tư cách là người trẻ, là bạn trẻ, thì bạn hãy viết một đoạn văn trả lời câu hỏi làm thế nào để có một Steve Jobs Việt Nam. Làm thế nào để có những Steve Jobs Việt Nam? Thì sau khi mình đọc qua đề văn và xem trên mạng tràn lan cái vụ việc này, thì mình, chính xác hơn là mình phải làm một video này luôn và đăng lên luôn. Vậy thì theo các bạn, làm thế nào để Việt Nam có những Steve Jobs? Đối với cá nhân của mình, khách quan của mình thôi, thì mình đọc qua cái đề bài này và đọc qua những cái bình luận, ý kiến trái chiều từ các bạn trên mạng xã hội, diễn đàn, thì mình đã càng đọc mình càng suy ngẫm, thì mình lại càng thấy nó rất là hay. Và ở đây ý kiến cá nhân của mình đó là cái điều mà chúng ta cần quan tâm ấy không phải là làm sao để có một Steve Jobs thứ hai, mà là làm sao để những cái tài năng Việt Nam của chúng ta có được một cái môi trường để phát triển, được khuyến khích, sáng tạo và tạo ra những cái giá trị lớn cho xã hội. Thì không biết là các bạn có đồng tình với cái ý kiến này không, nhưng mà được rồi, các bạn hãy xem hết video này nhé. Điều đầu tiên mình thấy sau khi đọc cái đề bài này đó là what the fuck, tại sao trong văn học lại xuất hiện một cái tên đó là Steve Jobs như vậy? Tại sao lại là Steve Jobs? Thực sự luôn, trong lịch sử có rất nhiều những cái nhân vật nổi tiếng, có rất nhiều nhà khoa học, nhiều nhà doanh nhân, nhiều người tạo ra sức ảnh hưởng lớn cho thế giới, mà sao lại không đưa vào? Nhưng đề văn năm nay lại chọn Steve Jobs để đưa vào đề thi. Why? Câu hỏi là tại sao? Thì liệu người ra đề có thực sự muốn nói về Steve Jobs hay không? Hay Steve Jobs ở đây chỉ là một cái tên được dùng để đại diện cho một cái điều gì đó lớn? Bởi vì khi mà người ta nhắc tới Steve Jobs ấy, thì người ta sẽ nhớ tới những cái như iPhone này, tới Apple này, hay là tới những cái sản phẩm mà thay đổi cách con người sử dụng công nghệ. Nhưng cái điều thú vị ở Steve Jobs không phải là người duy nhất làm được những điều lớn lao. Bởi vì trên thế giới có rất là nhiều người xuất sắc ngoài Steve Jobs, rất nhiều nhà sáng lập, hay rất nhiều nhà tỷ phú, hay rất nhiều nhà khoa học. Vậy thì tại sao khi nói về sáng tạo người ta lại nhắc tới chỉ mình ông Steve Jobs? Tại sao? Thì theo mình, có lẽ vì Steve Jobs không còn được nhắc đến đơn thuần như một cái doanh nhân nữa, mà ông ấy đã trở thành một cái biểu tượng của việc một con người có thể tạo ra sức ảnh hưởng rất lớn tới toàn thế giới. Và có lẽ đó mới là cái điều mà người ra đề muốn nhắc tới. Bởi vì càng ngẫm đi ngẫm lại thì mình càng thấy có một điều thú vị hơn, đó là ngay sau khi đề thi được công bố, người ta không chỉ tranh luận về nhân vật Steve Jobs, mà người ta bắt đầu tranh luận về giáo dục này, về cơ hội này, về những người bạn trẻ này, tranh luận về liệu Việt Nam có thể tạo ra những con người như vậy hay không. Và đây mới chính là cái lúc mà mình thấy rằng cái câu hỏi này nó trở nên hấp dẫn và đáng suy ngẫm cho cái video này. Sau khi đọc đề thi, rồi đọc hàng trăm bình luận trên mạng xã hội như Facebook, Threads, TikTok, hay trên bất kỳ những nền tảng vô giờ khác, thì cái điều thú vị là người ta không thực sự tranh luận về Steve Jobs như đã nói, mà người ta chỉ đang tranh luận về giáo dục, education. Có người nói rằng học sinh nào mà chẳng biết về Steve Jobs. Có người lại nói rằng không phải ai cũng có điều kiện để có thể tiếp cận thông tin như nhau. Hay có người nói rằng
Stephen Jobs chỉ có trong sách tiếng Anh, nhưng cũng có người đặt câu hỏi ra là nếu một học sinh không học cái môn đó, không học cái bộ sách đó thì sao? Hay là nếu một học sinh ở vùng sâu vùng xa không được học và biết đến cái nhân vật đó sao? Nếu các em chưa từng tiếp xúc với những cái nhân vật này thì làm sao? Thì mình thì không rõ là trong văn học mới đây nó có thay đổi gì hay không, nhưng mà cái thế hệ mình ngày trước ấy là chắc chắn là nó sẽ không thể có, chắc chắn không hề có. Và đây mới là cái điều mà làm cho cái cuộc tranh luận trở nên thú vị. Bởi vì đôi bên đang xuất phát từ những cái góc nhìn hoàn toàn khác nhau. Một bên thì nhìn từ thực tế và cho rằng Stephen Jobs đã quá nổi tiếng cho nên là hầu hết như là ai cũng biết tới ông ấy. Và một bên thì lại nhìn từ góc độ gọi là công bằng hơn trong một kỳ thi của quốc gia. Đấy, thì tóm lại là mỗi người đang đứng ở một cái vị trí khác nhau để cùng nhìn nhận ra một cái vấn đề về nền giáo dục đấy, Stephen Jobs. Và có một điều nữa khiến mình suy nghĩ về câu chuyện này, đó là khi nhìn vào cái đề thi năm nay, mình cảm thấy cách đặt vấn đề đã có một sự khác biệt khá lớn với thời gian về cái thời mà mình còn đi học. Bởi vì mình là đứa 2K cho nên ngày trước khi mà mình học văn ấy, thì cái phần lớn chúng mình thường quen đó là với cái cách học xoay quanh những cái tác phẩm trong sách giáo khoa. Tác giả ngày đấy chủ yếu là tác giả là ai này, cái gì là tác phẩm được ra đời trong hoàn cảnh nào, nội dung chính là gì, giá trị nghệ thuật, giá trị tư tưởng ra sao. Tức là cái phần lớn kiến thức của mình ngày đấy nó chỉ nằm trong những cái gì mà mình học được trên lớp, trong sách giáo khoa mà thôi. Thì mình thấy cái cách tiếp cận này nó đã có sự thay đổi mới đây, gần đây. Và đề không yêu cầu học sinh phải kể lại cái cuộc đời Stephen Jobs. Tức là cái phần lớn kiến thức nằm trong những gì học được học trên lớp, trong sách giáo khoa ấy. Thì khi nhìn vào một cái câu hỏi như làm thế nào để có những làm thế nào để có những Stephen Jobs Việt Nam, thì nó đã cho thấy được cái cách tiếp cận nó đã có một sự thay đổi rồi. Cùng nhìn lại câu hỏi nhé. Đề không yêu cầu học sinh phải kể lại cuộc đời của Stephen Jobs và không yêu cầu phải nhớ những cái mốc thời gian hay là thông tin chi tiết về ông ra sao, mà quan trọng hơn là học sinh phải suy nghĩ từ một vấn đề thực tế, một nhân vật trong lĩnh vực công nghệ, một câu chuyện về đổi mới sáng tạo, một vấn đề đang được xã hội quan tâm. Tất cả có thể trở thành chất liệu để người viết đưa ra cái góc nhìn của mình. Và có lẽ đây là lý do khiến nhiều người cảm thấy bất ngờ, bởi vì chúng ta đang nhìn cái đề thi này bằng một cái góc nhìn của một thế hệ đã quen với cái cách học cũ rồi, trong khi cái cách tiếp cận mới có thể đang hướng nhiều hơn tới cái khả năng tư duy của các bạn trẻ, thế hệ trẻ, liên hệ và đưa ra những cái quan điểm cá nhân. Thì càng đọc các ý kiến đấy, mình lại thấy câu hỏi nó đáng nói hơn, liệu chúng ta có đang quá tập trung vào Stephen Jobs hay không? Điều là mình thấy thú vị nhất là rất nhiều người đang tranh luận về Stephen Jobs, trong khi có thể Stephen Jobs lại không phải nhân vật chính của câu hỏi trong đề thi. Nghe hơi ngược đời đúng không? Nhưng mà hãy thử nhìn lại cái đề bài, chúng ta sẽ thấy rõ đề bài ở đây không có yêu cầu kể về Stephen Jobs, không hỏi về Stephen Jobs sinh năm bao nhiêu, không hỏi về những cái sản phẩm như Apple được thành lập khi nào hay iPhone ra đời năm bao nhiêu. Thì thực ra toàn bộ câu hỏi nó đang xoay quanh một chữ, đó là how. Làm thế nào? Làm thế nào để Việt Nam có những con người tạo ra những cái sản phẩm lớn tương tự như vậy? Làm thế nào để Việt Nam có thể có những người đủ khả năng để cạnh tranh trên toàn bộ quy mô hay toàn cầu? Và làm thế nào để những cái ý tưởng lớn có cơ hội được xuất hiện? Stephen Jobs chỉ là ẩn dụ được đưa ra để mọi người dễ hình dung về một con người có khả năng tạo ra sự thay đổi. Nhưng nếu thay Stephen Jobs bằng một cái tên khác, như tên một nhà khoa học nào đó, hay một doanh nhân, hay một người khác có thể tạo ra được cái sức ảnh hưởng lớn như vậy cho xã hội, thì cái tinh thần của câu hỏi này gần như nó vẫn giữ nguyên. Và chính như vậy, mình nghĩ điều đáng bàn không phải nằm ở Stephen Jobs mà nằm ở chữ how, làm thế nào. Bởi vì đây mới là cái phần trọng tâm nhất của đề bài đưa ra. Chúng ta để nói về một người thành công thì rất là dễ, nhưng nói về một môi trường tạo ra những con người như vậy lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Có thể tạo ra Stephen Jobs với những gì mình search, mình tìm kiếm, mình đọc trên mạng, thì đây có lẽ là câu hỏi được bàn tán nhiều nhất trên mạng xã hội. Làm sao để tạo ra một Stephen Jobs? Mỗi người sẽ có một câu trả lời khác nhau, nhưng với mình, Stephen Jobs là một trường hợp đặc biệt. Bởi vì những con người như vậy
không thể được tạo ra theo một công thức có sẵn được. Không có một kế hoạch nào có thể nói rằng là đến năm 2035 chúng ta sẽ có một Steve Jobs mới, hay là đến năm 2040 sẽ có thêm Elon Musk mới chẳng hạn. Đấy, thì những con người tạo ra cái sự thay đổi lớn ấy thường là kết quả của rất nhiều yếu tố kết hợp với nhau, hiểu không? Thì Steve Jobs không chỉ thành công vì ông hiểu công nghệ, mà cái điều khiến ông khác biệt ấy là cái khả năng kết hợp nhiều yếu tố như công nghệ, sự đổi mới sáng tạo và sự kiên trì theo đuổi một ý tưởng trong thời gian rất là dài. Những điều này rất khó để đưa vào một giáo trình và nói rằng chúng ta chỉ cần làm đúng từng bước thì sẽ tạo ra một Steve Jobs. Nhưng điều này không có nghĩa là xã hội chúng ta không thể làm gì được. Bởi vì điều mà một quốc gia có thể làm không phải là tạo ra thiên tài, mà là tạo ra môi trường. Một môi trường mà có người trẻ có cơ hội để học tập tốt hơn, một môi trường mà một người trẻ có cơ hội để tiếp cận tri thức tốt hơn, có cơ hội thử nghiệm với những ý tưởng mới hơn, có cơ hội thất bại rồi lại đứng lên làm lại, thì mình nghĩ đây cũng là cái điều phù hợp với những gì Việt Nam đang hướng tới trong giai đoạn hiện nay. Các bạn có để ý không? Trước cái câu chuyện về Steve Jobs thì chúng ta đang nói nhiều về chuyển đổi số, về AI này, về khoa học công nghệ này, về đổi mới sáng tạo này, hay là về kỷ nguyên vươn mình. Đấy, phi mã kỷ nguyên vươn mình. Nhưng nếu nhìn sâu thì cốt lõi chính ấy, nó vẫn là yếu tố về con người, vẫn là con người. Bởi vì công nghệ không tự nhiên mà có sẵn, ý tưởng không tự nhiên mà xuất hiện, những doanh nghiệp lớn không tự nhiên mà tồn tại ra được. Bởi vì đằng sau tất cả vẫn là yếu tố từ con người. Con người dám nghĩ, dám làm và dám theo đuổi những điều mới mẻ. Và có lẽ đây mới là điều quan trọng nhất. Một đất nước không thể cam kết rằng sẽ tạo ra một Steve Jobs tiếp theo, nhưng một đất nước hoàn toàn có thể tạo ra môi trường để những người có khả năng được phát triển, được trao cơ hội và phát triển hết tiềm năng của mình. Câu hỏi dành cho chúng ta: sau tất cả những cái tranh luận về đề thi này, mình có đọc rồi, mình nghĩ điều đáng suy nghĩ nhất không nằm ở việc Steve Jobs có phù hợp để xuất hiện trong đề văn hay không. Bởi vì cuối cùng Steve Jobs cũng chỉ đơn thuần là cái điểm bắt đầu của một cuộc trò chuyện, một cuộc tranh luận lớn mà thôi. Một câu hỏi ấy, chỉ với 2 điểm xuất hiện trong kỳ thi, nhưng lại khiến rất nhiều người phải suy nghĩ về giáo dục, về cơ hội, về cách một xã hội được nuôi dưỡng thế hệ trẻ. Có người nhìn thấy vấn đề về kiến thức, có người thì nhìn thấy vấn đề về chúng ta sẽ chuẩn bị gì cho tương lai. Nhưng có lẽ cái điều quan trọng ấy, ở trong cái câu hỏi đấy, một đất nước phát triển không chỉ đơn thuần là những công nghệ mới, không chỉ cần những công ty lớn, mà cần những con người có khả năng tạo ra những cái điều mới đấy. Chúng ta có thể mua công nghệ bằng tiền, đúng không? Chúng ta có thể mua công nghệ, chúng ta có thể học hỏi những cái công nghệ đấy, và chúng ta có thể đầu tư vào công nghệ. Nhưng người tạo ra những cái bước tiến cuối cùng ấy vẫn là con người. Vì vậy có lẽ câu hỏi quan trọng nhất ở đây, ở trong cái đề bài này đối với mình là làm sao để Việt Nam có một Steve Jobs. Có lẽ câu hỏi quan trọng nhất không phải là chúng ta hướng tới làm sao để Việt Nam có một Steve Jobs, mà là làm sao để Việt Nam không bỏ lỡ những con người có khả năng tạo ra sự thay đổi. Bởi vì có thể chúng ta không có một Steve Jobs thứ hai, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể xây dựng một môi trường ở nơi mà những người có khả năng được phát triển, được trao cơ hội và được phát triển toàn diện. Và có lẽ đó mới là cái điều sâu xa nhất ở phía sau câu hỏi của đề thi năm nay 2026. Ok, qua đó là 5 phần với cái ý kiến cá nhân của mình sau khi đọc qua cái đề thi. Thì mình cũng có đọc qua cả những cái bình luận, những các comment mà các bạn tranh luận rất là nhiều trên mạng xã hội. Thì đây cũng chỉ là cái góc nhìn ý kiến cá nhân của mình khi mình đọc cái đề bài như vậy, và từ những comment trái chiều của các bạn trên mạng nữa. Đó. Thì ok, chắc cũng không còn gì. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn có một góc nhìn khác về câu hỏi làm sao để có một Steve Jobs Việt Nam hay một Steve Jobs thứ hai Việt Nam, thì hãy để lại bình luận ở phía bên dưới, để lại comment phía bên dưới. Nếu các bạn thấy video này đáng để chia sẻ thì đừng quên ủng hộ mình bằng cách cho mình một like, một comment về ý kiến của bạn, và một subscribe cho kênh Đạt Vũ Đại Thường, để mình có thêm thật là nhiều động lực làm ra những video phân tích, chia sẻ góc nhìn như thế này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.